Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh của Đức. Hôm nay thì mình sẽ dẫn mọi người tới một thành phố cổ cực kỳ xinh đẹp ở bang Hessen của nước Đức. Và để bắt đầu hành trình ngày hôm nay thì chúng ta sẽ khởi hành ngay từ ga tàu trung tâm của Wiesbaden, sau đó đi thẳng tới ga Limburg, nơi mà có những công trình kiến trúc cổ kính và khung cảnh cực kỳ thơ mộng. Ngay khi bước xuống sân ga thì mình cảm nhận thấy một bầu không khí cực kỳ yên bình. Thay vì cảnh hối hả, nhộn nhịp như ở Wiesbaden lúc nãy thì ở đây mọi thứ có vẻ chậm rãi và thư thái hoàn toàn. Nhà ga Limburg ở đây thì cũng không quá là đồ sộ đâu, nhưng mà lại mang theo phong cách kiến trúc cổ đặc trưng, cùng với những mảng tường gạch đỏ xen lẫn kiểu cửa sổ trắng. Nhìn thôi đã thấy châu Âu cổ kính, cái vibe hiện lên rõ rệt luôn. Bên ngoài nhà ga thì khung cảnh khá là đáng yêu. Những con đường lát đá nhỏ, rồi dăm ba quán cà phê, xe đạp dựng dọc hai bên đường. Người dân ở đây thì nhẹ nhàng, thong thả, vừa đi vừa trò chuyện. Xa xa thì mình còn thấy bóng dáng của những ngọn tháp, người nhà thờ vươn lên trên nền trời xanh. Chắc chắn đây là điểm nhấn kiến trúc mà lát nữa mình sẽ dẫn mọi người đi khám phá. Nói chung là vừa đặt chân từ Limburg thôi là đã thấy một bức tranh hoàn toàn khác những thành phố sôi động khác. Không có ồn ào đô thị, thay vào đấy là một cái gì đấy cổ kính và mang hơi thở lịch sử và rất đáng để khám phá. Điểm đầu tiên của hành trình ngày hôm nay chính là cây cầu cổ bắc ngang dòng sông Lan thơ mộng. Từ ga Limburg thì đi bộ chừng 10-15 phút thôi là tới, nên đây gần như là điểm dừng chân lý tưởng mở đầu cho chuyến khám phá thành phố. Cây cầu này thì được xây dựng từ thời Trung Cổ, cụ thể là vào khoảng thế kỷ thứ 14, và cho tới nay thì vẫn giữ được vai trò quan trọng kết nối hai bên bờ sông. Ngày xưa thì cây cầu cổ là một phần trong tuyến thương mại huyết mạch, giúp Limburg trở thành điểm giao thương sầm uất trong vùng. Nói một cách khác thì không có cây cầu này thì thành phố chắc chắn là sẽ không phát triển rực rỡ như lịch sử từng ghi nhận. Về kiến trúc thì cầu được xây hoàn toàn bằng đá, gồm nhiều nhịp vòm nối tiếp nhau. Và đứng trên cầu thì bạn sẽ cảm nhận được rõ nét cái sự chắc chắn, bền vững qua hàng trăm năm. Nhiều người dân địa phương thì thường đạp xe hoặc là đi bộ qua cầu, biến nó trở thành một phần trong đời sống thường nhật chứ không còn là di tích lịch sử nữa. Còn view nhìn từ trên cầu xuống thì phải gọi là đỉnh của chóp. Một bên là dòng sông Lan uốn lượn hiền hòa, mặt nước thì trong rồi phản chiếu bầu trời xanh. Xa xa là những ngôi nhà nửa gỗ timber kiểu Đức, cổ điển xếp san sát nhau. Còn ở hướng ngược lại thì bạn sẽ thấy nhà thờ Limburg với những tòa tháp nhọn vươn cao, trông như một lâu đài bước ra từ truyện cổ tích vậy. Nói thật là chỉ cần đứng trên cầu này vài phút thôi là bạn đã có ngay cả chục góc quay, rồi góc chụp siêu đẹp để sống ảo chụp rồi quay video mang về. Mọi người cứ thử nhìn video mà xem, nhìn có đỉnh cao không? Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu hành trình đi bộ khám phá phố cổ Limburg, điểm nhấn đặc trưng nhất của thành phố này. Nói một chút về vị trí địa lý thì phố cổ nằm ngay trong trung tâm Limburg, nối liền với khu vực sông Lan và chỉ cách ga tàu tầm 15 đến 20 phút đi bộ. Điều thú vị là khu phố cổ này vẫn giữ gìn được gần như là nguyên vẹn qua hàng trăm năm, nên khi bước vào đây bạn sẽ cảm giác như đang xuyên ngược thời gian trở lại thời Trung Cổ vậy. Đi bộ ở đây thì bạn sẽ thấy từng ngóc ngách đều có một câu chuyện riêng. Có ngôi nhà ngày xưa từng là của nhà buôn muối, có căn khác thì từng là quán trọ cho thương nhân. Ngày nay thì nhiều ngôi nhà đã được biến thành tiệm cà phê, cửa hàng thủ công mỹ nghệ hay là những nơi bán đồ lưu niệm. Thế nên là vừa đi dạo vừa khám phá thì bạn sẽ bắt gặp được sự hòa quyện giữa hơi thở lịch sử và cuộc sống hiện đại một cách cực kỳ tự nhiên. Trước khi mình dẫn mọi người đi sâu hơn vào từng góc phố
thì mình cũng sẽ kể nhanh một chút về lịch sử của Limburg. Và đây chính là lý do tại sao mà thành phố này có nét đẹp cổ kính và độc đáo đến vậy. Thành phố Limburg thì nằm ngay bên bờ sông Rhine, và nhờ vị trí địa lý này mà ngay từ thời Trung Cổ nó đã trở thành một trung tâm giao thương cực kỳ quan trọng. Cây cầu cổ lúc nãy mà mình có quay cho mọi người xem chính là một minh chứng rõ ràng nhất. Ngày xưa thì các loại hàng hóa như muối, rượu, da thuộc vân vân, tất cả thì đều phải đi qua đây, biến Limburg thành một điểm nút thương mại cực kỳ sầm uất. Và trong thế kỷ thứ 12, 13 gì đấy thì Limburg phát triển mạnh mẽ, và chính cái thời kỳ này nhà thờ Limburg được xây dựng. Cái nhà thờ này thì không chỉ là biểu tượng tôn giáo mà còn biểu hiện quyền lực và sự thịnh vượng của thành phố. Sang thế kỷ 18, 19 thì Limburg nằm trong tuyến đường kết nối giữa Cologne và Frankfurt. Vì vậy mà vai trò giao thông lại càng quan trọng hơn. Khi mà đường sắt được xây dựng thì Limburg trở thành điểm trung chuyển rất lớn, góp phần thúc đẩy thương mại lẫn dân cư phát triển. Điều tuyệt vời là dù qua hàng trăm năm biến động, chiến tranh rồi tái thiết, khu phố cổ Limburg ở đây vẫn giữ được rất nhiều công trình gốc. Đây chính là lý do vì sao mà bạn đi bộ ở đây mà vẫn cảm nhận được linh hồn của một thành phố từ thời Trung Cổ, chứ không chỉ đơn thuần là một khu tái dựng lại cho khách du lịch. Đi bộ chán chê rồi thì bắt đầu thấy đói, mà đói là lại phải xà vào hàng ăn thôi. Bữa ăn hôm nay thì cũng chỉ đơn sơ, nhẹ nhàng vậy, cho qua bữa. Sau khi ăn uống no nê và đạp đầy năng lượng, mình lại tiếp tục lạc bước trong phố cổ của Limburg. Thật sự thì mỗi lần quay lại khu này là mình lại thấy một cái vibe khác nhau. Ban nãy thì nhộn nhịp, còn bây giờ đi chậm rãi hơn một chút thì mình mới để ý thấy từng chi tiết nhỏ. Âm thanh ở đây rất đặc biệt, tiếng chân bước ở trên nền đá kêu lách tách, xen lẫn với cả tiếng chuông nhà thờ thi thoảng vang vọng. Không khí thì khá là mát mẻ, trong lành. Mùi cà phê rồi bánh ngọt từ các tiệm nhỏ hai bên nó cứ bay thoảng qua. Cảm giác đi dạo trong phố cổ Limburg lúc này như kiểu được tách hẳn ra một thế giới hiện đại. Chỉ còn mình với những bức tường gỗ cũ kỹ, hay là những con hẻm quanh co, và lịch sử thì đang thì thầm ngay bên tai vậy. Bây giờ thì mình đưa mọi người ghé qua một trong những ngôi nhà nổi tiếng nhất ở đây. Đây được gọi là ngôi nhà 7 tội lỗi. Căn nhà này thì được xây dựng vào thế kỷ 16, và điều làm nó trở nên đặc biệt chính là những bức chạm khắc gỗ ở trên mặt tiền. Nhìn kỹ thì bạn sẽ thấy có 7 hình chạm khắc tượng trưng cho 7 tội trong Kitô giáo là kiêu ngạo, tham lam, ghen tị, giận dữ, dâm dục, phàm ăn và lười biếng. Mỗi bức khắc đều có chi tiết sinh động, đôi khi hơi hài hước, kiểu như một cách nhắc nhở vui cho người dân thời đấy nhớ vậy. Khi đứng trước ngôi nhà này thì mình có cảm giác như đang đọc một cuốn truyện tranh cổ bằng gỗ vậy. Mỗi hình ảnh kể một bài học, nhưng lại ẩn bên trong kiến trúc đời thường. Và điều tuyệt vời nhất là ngôi nhà vẫn còn nguyên vẹn cho đến ngày nay, trở thành một trong những điểm check-in độc đáo nhất phố cổ Limburg. Thật sự thì đi quanh phố cổ mà bắt gặp được một công trình như thế này thì mình chỉ muốn đứng lại và ngắm mãi thôi, bởi vì nhìn nó quá ấn tượng luôn. Tiếp tục hành trình thì bây giờ chúng ta sẽ đi bộ lên phía của nhà thờ Limburg, biểu tượng lớn nhất của thành phố này. Con đường dẫn lên nhà thờ thì khá là dốc, lát đá cổ kính, hai bên đường là những ngôi nhà gỗ. Và sau khi đã vượt qua được một đoạn đường hơi dốc thì chúng ta đã chính thức đến với cả nhà thờ Limburg, biểu tượng nổi tiếng nhất của thành phố và cũng là một trong những nhà thờ đẹp nhất của bang Hessen. Trước hết thì nói về lịch sử, nhà thờ này chỉ được xây dựng vào khoảng thế kỷ 12, 13. Điều mà làm cho nó trở thành một công trình đặc biệt, vừa có sự chắc chắn, vững chãi của phong cách Roman, vừa có nét cao vút, thanh thoát của Gothic. Từ thời Trung Cổ đến nay thì nhà thờ luôn là trung tâm tôn giáo quan trọng của vùng, và ngày nay thì vẫn còn hoạt động như một nhà thờ chính tòa. Về kiến trúc thì nhìn từ xa bạn sẽ thấy nhà thờ nổi bật với 7 tòa tháp nhọn, một con số mang tính biểu tượng khiến cho toàn bộ công trình trông như một lâu đài trong truyện cổ tích. Mặt tiền nhà thờ thì được trang trí bằng các hoa văn hình tròn, cửa sổ kính màu và những các chi tiết điêu khắc vô cùng tinh xảo. Khi bước vào trong thì cảm giác của mình là thật sự wow luôn. Không gian cao vút, rồi những mái vòm cung rồi uốn cong mềm mại, ánh sáng hắt qua cửa kính màu tạo nên bầu không khí thiêng liêng mà rất là huyền ảo. Một điểm rất hay là khi đứng từ sân phía trước của nhà thờ thì bạn có thể nhìn thấy toàn cảnh phố cổ Limburg, thấy rõ từ mái nhà nửa gỗ và dòng sông Rhine uốn quanh. Đây chính là spot chụp hình đỉnh nhất của thành phố, vừa có nhà thờ phía sau, vừa có view của toàn cảnh phía trước. Nói thật thì nhà thờ Limburg không phải chỉ là một nhà thờ mà nó còn là trái tim, là linh hồn của cả thành phố này. Mỗi viên đá, mỗi bức tường đều chứa đựng hàng trăm năm lịch sử, và khi đứng ở đây
mình mới hiểu vì sao người ta gọi Limburg là một trong những thành phố đẹp như tranh vẽ của nước Đức. Sau khi tham quan xong nhà thờ Limburg thì mình bước ra sân phía trước để ngắm nhìn toàn cảnh phố từ trên cao. Phải nói thật là cái khoảnh khắc này cực kỳ ấn tượng. Ngay dưới chân mình là cả khu phố cổ với những mái nhà gỗ san sát. Nói chung là nhìn phóng ra cái tầm mắt rồi nhìn cái cầu ở phía đằng xa ấy. Nhìn cái cảnh lúc này nhìn nó phim thật sự luôn. Thời tiết hôm nay thì phải gọi là quá đẹp, trời xanh, mây trắng. Nói chung là không có gì để bàn vào cái ngày hôm nay. Thành phố Limburg thì theo mình là nó cũng không phải là lớn. Đi bộ vòng quanh vài ba tiếng là đã hết rồi. Nhưng mà phải nói là thật sự là nó rất là đẹp và rất đáng để ghé qua mọi người ạ. Và đứng ở đây thì mình có cảm giác như kiểu thời gian chậm lại luôn đấy. Những gì nhộn nhịp rồi sôi động ban nãy dường như là lùi xa. Chỉ còn lại sự yên bình, cổ kính của một thành phố đã tồn tại qua hàng trăm năm. Thật sự thì Limburg không hề hào nhoáng, nhưng mà chính cái sự giản dị mộc mạc rồi giàu tính lịch sử của nó là mình sẽ nhớ mãi. Sau khi mua được cây kem giải khát thì hành trình khám phá thành phố Limburg của chúng ta ngày hôm nay cũng đến hồi kết thúc. Từ lúc bắt đầu tại ga Wiesbaden thì cảm nhận cái nhịp sống nhộn nhịp ở đấy, sôi động của một thành phố hiện đại, cho tới lúc bước xuống ga Limburg và đi dạo trong những con phố cổ. Từng viên đá, từng ngôi nhà đều kể những câu chuyện lịch sử riêng của mình. Chúng ta đã đi qua những cây cầu cổ nối hai bên bờ sông Rhine, vừa chiêm ngưỡng cái view siêu đẹp, vừa tìm hiểu về vai trò quan trọng của nó trong thương mại Trung Cổ. Tiếp theo là phố cổ Limburg, nơi mà từng con ngõ, từng cửa hàng, từng căn nhà đều mang dấu ấn lịch sử, đặc biệt là ngôi nhà 7 tội lỗi đầy thú vị và hài hước. Nói tóm lại thì Limburg là nơi mà lịch sử, kiến trúc và vẻ đẹp tự nhiên hòa quyện một cách hoàn hảo. Nếu bạn yêu thích cái cảm giác đi bộ trong những con phố cổ, ngắm nhìn kiến trúc ngày xưa rồi thưởng thức không khí chậm rãi thì đây chính là một điểm đến không thể bỏ qua nếu bạn ghé thăm nước Đức. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng mình trong chuyến đi ngày hôm nay. Mình hy vọng các bạn cũng cảm nhận được sự cổ kính, thanh bình nhưng cũng đầy sức sống của Limburg qua video này. Và nhớ nhé, mỗi thành phố nhỏ đều có câu chuyện riêng đang chờ chúng ta khám phá. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.